Ra lên, ra mạnh lên. Con này nó có nhiều chế độ chỉnh anh em nhá. Có thể là chỉnh thẳng này, hoặc là chỉnh xòe đấy. Đấy, đây là xòe tỏa ra này. Có khi anh em vặn vào nữa ấy, là khóa vào, nước sẽ quay về đường hồi nhá, khóa vào đây. Đấy, như này khóa nước sẽ quay về đường hồi này. Mở ra. Rồi, ngon lành luôn anh em nhá. Hiện tại là Dung Dâu đang test cho khách hàng bộ máy phun thuốc trừ sâu. Bộ này thì khách đã chốt và đặt cọc rồi. Về bộ này ấy, của nó là sử dụng động cơ là động cơ 4 kỳ, xăng riêng và nhớt riêng. Động cơ của con này là động cơ GX35 này. Và về bộ này thì được tích hợp trong cả Zulo cuốn dây đây. Zulo này thì của nó sẽ cuốn được khoảng là 50 mét dây. Và bình chứa này của nó nhá, cũng là bình chứa 50 lít. Của nó sẽ là 4 bánh xe, 2 bánh xe to đằng trước này và 2 bánh xe đằng sau, có khóa bánh luôn. Đi kèm của nó ấy, thì sẽ là một cuộn dây 30 mét này. Đây là phụ kiện này. Nắp này. Đây là tay đẩy anh em nhé. Đây, tay đẩy thì sẽ lắp như này. Cần phun này. Đây thì sẽ là một cái dây từ đường nước ra vào cái cút chống xoắn đây. Còn cái dây mà phun ấy, anh em sẽ luồn qua đây này và vặn vào cái đầu đực còn lại là ok. Còn đây là Dung Dâu đang test thử thôi, nên là sẽ lắp thẳng dây vào đường nước ra nhá. Và cái bộ này thì công khai giá cho anh em luôn, sẽ là 6,8 triệu, bao ship toàn quốc cho anh em nhé. Về vận hành con này ấy, thì sẽ hướng dẫn anh em luôn này. Đầu tiên chúng ta sẽ phải bơm xăng đây. Bên dưới nó có một cái bú bơm này. Bơm xăng lên này cho nó dễ nổ này. Bơm lên nhé, khi mà thấy cái xăng nó hồi về đường hồi đây. Đây là đường hồi, đây là đường hút này. Là ok, sau đó chúng ta đóng le gió này. Đóng le gió chúng ta giật. Khi mà giật nó nổ rồi ấy, thì anh em bỏ le gió ra là ok. Đây là phần cùm chỉnh áp này. Đây là ga này, to nhỏ này, công tắc này. Còn nó cần phun nó đây, anh em chỉnh, anh em sẽ xoay ở đây. Đấy, nó rất đơn giản thôi. Rồi, 6,8 triệu anh em nhé. Anh em có nhu cầu bộ này thì liên hệ với chúng tôi, được máy qua số điện thoại là 0923 803 22 và 0967 123 366. Cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi video.